tháng 6 năm 1285. Đất nước chưa sạch bóng thù. Sau thất bại vạn kiếp, giặc Nguyên, Mông vẫn còn hùng hậu. Hàng chục vạn binh mã dồn về Tây Kết, dựng lũy cuối cùng trên Hồng Hà. Giáo mác sáng loáng, chiến thuyền ken dậy mặt nước. Tiếng tù và dội vang, tham vọng xâm lăng chưa tắt. Quân Trần hợp binh bốn phương, cờ xí dập trời. Trần Hưng Đạo giơ cao thanh kiếm, thể chém Toa Đô, bẻ mũi nhọn xâm lăng. Thủy bộ liên hoàn, kỵ binh ém hai bờ. Trận địa giăng sẵn, chỉ chờ giờ quyết chiến. Toa Đô thúc thuyền nhọn, mưu dùng thủy kỵ mở đường máu cho thoát hoan. Tên lửa đầu tiên xé rực màn đêm. Chống trận dồn dập, sông Hồng bùng nổ. Chiến thuyền va vào nhau, sắt thép tóe lửa. Sóng tung trắng xóa, máu hòa cùng nước. Khói lửa cuộn kín bầu trời. Nhưng tráng ca chưa dứt, đêm khói lửa sông Hồng, chương kế tiếp của bản anh hùng ca. Đêm tháng 6 rực lửa, thuyền gãy nát cháy đỏ. Hồng Hà thành biển chiến trường. Thuyền giặc chen trúc, đâm bổ nhau trong biển lửa. Chiến binh Trần lao thẳng lên bo, gươm giáo chém giặc. Từ hai bờ, ngựa sắt ảo ra như sấm rội. Kỵ binh Trần đánh thốc vào doanh trại ven sông. Hỏa công bùng lên, gió cuốn lửa đỏ trời. Chiến thuyền nguyên hóa đuốc khổng lồ. Tiếng hò sắt hát vang động núi sông. Giặc giạt lùi, hoảng loạn giữa vòng vây. Kỵ binh Trần siết chặt, thuyền xoáy nghiêng ngả. Toa Đô gầm thét, lâm vào hiểm cảnh. Tên như mưa, gươm sáng chói. Toa Đô ôm thương, liều chết lao ra vòng vây. Máu nhuộm đỏ mặt sông, trận chiến bước vào khúc quanh định mệnh. Sông Hồng còn cuộn trào khói lửa. Tập 3, cái chết của Toa Đô. Đêm tháng 6 ấy, Tây Kết rực trời máu lửa. Sắt thép va chạm, tiếng hò reo vang dội sông Hồng. Toa Đô trúng thương, ngã gục trên bo. Gươm rơi, liệm tắt trong sóng máu cuộn trào. Tin dữ lan nhanh, quân Nguyên rúng động. Thoát hoan hoảng loạn tháo chạy về Bắc. Chiến thuyền hóa đuốc khổng lồ, binh lính rệu rã trong biển lửa. Kẻ bị bắt, kẻ chìm dưới sóng dữ. Cờ chiến thắng tung bay trong khói lửa. Quân Trần hiên ngang, hào khí ngút trời. Trần Hưng Đạo giơ cao thanh kiếm. Tiếng ngài dõng dạc, sơn hà xã tắc muôn đời vững bền. Tây Kết khép lại, dã tâm giặc vỡ tan. Sông Hồng gầm réo, khắc ghi hùng ca Đại Việt. Nhưng non sông chưa yên, 3 năm sau, giặc lại tràn sang. Đón xem chương kế tiếp, hùng ca Bạch Đằng 1288.